Đây là những kẻ nắng mưa không biết chạy vào nhà. Sự đam mê của họ làm người nhà ngao ngán. Không chỉ vậy, mang trong mình sự phân biệt khó hiểu. Nhẫn nại, kiên trì là những đặc ân duy nhất mà những người này dành cho con cháu của Long Vương mà không phải là vợ con của mình. Trong mắt họ, phao không còn mang ý nghĩa để cứu sinh, mà phải chìm thì họ mới thỏa mãn. Nếu như gọi những người chơi bia chuyên nghiệp là cơ thủ, gọi những người chơi bóng đá là cầu thủ, vậy thì cân thủ là cái tên dành cho những người đam mê bộ môn này. Nắm bắt thời cơ, tầm nhìn chiến lược, kỹ năng linh hoạt, sức khỏe dẻo dai là những chàng trai đam mê câu cá.